Chào anh em nha, đây là chiếc SHI tới lòng quạt giải nhiệt nha. Tại vì cái xe này nó có cảm ứng nhiệt độ nóng lên nó mới chạy nha. Giờ mình tiến hành tháo em thử trực tiếp bình cho anh em coi nha. Cái quạt này là nó chủ xe là không chạy rồi. Trời, yếu lắm ha, lúc quay lúc không thấy không? Nè, đang ghim dây này ha, đó, quay nè, chạy rất yếu nha. Đó. Rồi tiến hành làm nha. Rồi mình sửa xong rồi lên nha. Rồi tiến hành gấp cái xe nha. Rồi chạy rồi anh em nha. Rồi nãy giờ nó nóng lên mức 3 nó mới chạy nha. Nhiệt độ nè. Xin tắt chìa khóa cho anh em coi nha. Đó, tắt rồi đó. Gây nhiệt lẹ rồi chút xíu tắt rồi. Chạy anh em ơi. Tắt ha. Rồi xong rồi anh em ơi. Cho anh em nha, SHI tới làm quạt nha. Cái quạt này nóng lên nó mới chạy, nhưng mình câu trực tiếp rồi nha. Câu trực tiếp mà nó chạy vậy nè. Rồi mình câu trực tiếp với bình nè. Mình tiến hành làm nha, như là quẹt nè. Đó, chạy rất yếu ha. Rồi để mình tiến hành làm nha. Rồi xong rồi anh em. Rồi tiến hành mình gắp vô nha. Tại xe này nóng máy lên nó mới chạy, mình gắp vô rồi mình cho nó nóng máy rồi chừng nào chạy mình quay tiếp cho anh em coi nha. Chạy rồi anh em nha. Đủ nhiệt độ nó mới chạy nha. Để nó ngồi xuống nó tự tắt ha. Đó, tự tắt ha. Rồi anh em ủng hộ nha.